adjacent spots. Thì khi mà cái collagen này nó bị co lại thì nó sẽ mở ra cái đường dẫn lưu tại ngay cái điểm bắn của mình. There's also a biologic theory that applies to both ALT and SLT, where laser causes a release of inflammatory cytokines to decrease pressure. Còn một cái giả thuyết khác hay người ta còn gọi là giả thuyết sinh học thì cái giả thuyết này ứng dụng cho cả ALT và SLT. Người ta thấy rằng là laser nó sẽ làm phóng thích những cái cytokine viêm, từ đó làm giảm áp lực. Coi cái trang chính thức của nó luôn. And the third theory or hypothesis is repopulation, where laser actually causes a repopulation with trabecular meshwork cells that are more healthy. Và cái giả thuyết cuối cùng, giả thuyết thứ ba thì người ta thấy là có cái sự di chuyển cũng như là tái phân bố lại các tế bào của vùng bè một cách khỏe mạnh hơn. The truth is, we don't know if any one of these hypotheses are true. We have not been able to prove or disprove any one of them. Tuy nhiên thì ngày nay người ta cũng chưa biết cái giả thuyết nào là chính xác, và chúng ta cũng chưa có một cái chứng cứ nào để mà chứng minh rằng giả thuyết nào là đúng. There have been multiple studies done to show the tissue effect, and one of these studies is by Kramer and Noacker, looking at ALT versus SLT. Thì gần đây có rất là nhiều nghiên cứu được thực hiện để cho thấy cái tác động trên mô của ALT và SLT là được thực hiện bởi Kramer và Noacker. And what they were able to show is that ALT causes damage to the trabecular meshwork, whereas SLT maintains the structure of the trabecular meshwork. Thì mình thấy ALT nó gây phá hủy vùng bè rất là nhiều, trong khi đó SLT thì chỉ gây tái cấu trúc lại vùng bè thôi, nó được tất cả cấu trúc của vùng bè thì hầu như được giữ nguyên vẹn. The damage caused by ALT goes along with the shrinkage of collagen hypothesis that I just discussed. Thì cái phá hủy của ALT nó làm cho những cái sợi collagen này nó bị nhăn nhúm lại, giống như là tôi đã đề cập trước đó. And the lack of damage in SLT goes along with the biologic hypothesis that inflammatory mediators cause a decrease in pressure. Còn đối với SLT thì cái cơ chế của nó chủ yếu là dựa theo cái giả thuyết về sinh học, đó là nó gây ra cái quá trình trung gian qua phản ứng viêm, từ đó làm giảm nhãn áp. So we ended up doing our own study here at the University of Colorado, comparing SLT to ALT in cadaveric eyes, in harvested eyes. Ở cái Đại học Orlando thì chúng tôi có thực hiện so sánh SLT và ALT ở trên mắt của động vật. And what we found is with ALT, the higher the power, the more destruction, which is not surprising. Và tôi thấy rằng ALT nó làm sử dụng cái mức năng lượng cao hơn nên nó sẽ gây phá hủy nhiều hơn. What was a little bit different in our study is that higher power with SLT also led to destruction of trabecular meshwork. Và có một cái hơi ngược lại đối với nghiên cứu của chúng tôi về SLT thì năng lượng cao hơn cũng dẫn đến phá hủy vùng bè nhiều hơn. And the term champagne bubbles is often used as a treatment endpoint for SLT, and we found there was no correlation between champagne bubbles and treatment effect. Và một cái thuật ngữ đó là những cái bọt champagne, thì những cái bọt này nó là cái kết quả mình mong đợi khi mà mình phải điều trị. Tuy nhiên thì người ta thấy rằng không có cái mối tương quan giữa cái bọt champagne này và hiệu quả điều trị trên bệnh nhân. These images from our study show an untreated control and what normal trabecular meshwork should look like. Cái hình ở bên tay trái đó là cho ta thấy cái vùng bè bình thường. And with ALT treated tissue, we see the damage that is expected with a hole and damage to the collagen. Thì đối với ALT thì sau khi điều trị mình thấy là để lại một cái lỗ và có cái sự phá hủy các sợi collagen. But at very high power, we also saw destruction of trabecular meshwork with SLT, with creation of damage to the trabecular meshwork.
Và đồng thời nếu mà mình sử dụng điều trị SLT mà mình dùng năng lượng cao thì nó cũng có thể gây ra cái sự phá hủy những cái sợi collagen giống như là ALT. And the conclusions of this study is that ALT with higher power can cause damage, which was already known. Và cái kết luận của những cái nghiên cứu này đó là, ALT thì khi mà mình sử dụng nó sẽ làm khi mà mình thực hiện mình dùng cái năng lượng cao sẽ gây ra cái sự phá hủy, cái vùng lưới bè. SLT at lower power levels, lower energy levels, does not cause destruction of the trabecular meshwork cells. Khi mà mình điều trị với SLT sử dụng năng lượng thấp thì nó sẽ không gây phá hủy các cấu trúc của vùng bè. But as you approach the higher limits of SLT settings on most devices, you can cause significant damage to the trabecular meshwork. Tuy nhiên thì, đối với cái sự hạn chế trên cái, thiết bị điều trị thì nếu mà mình sử dụng năng lượng cao thì mình vẫn có thể gây ra cái sự phá hủy trên vùng bè. And the final point, which is very important clinically, is that champagne bubbles should probably not be used as an endpoint for therapy. Và một cái điều quan trọng trên lâm sàng nữa là cái, kết quả điều trị, kết quả sau khi mình thực hiện SLT đó là cái bọt Champagne nó sẽ không có ý nghĩa và sau này mình không nên sử dụng cái bọt Champagne để là cái, kết quả của điều trị nữa. And I'll get back to this thought about champagne bubbles with a video a little bit later in this talk. Tôi sẽ quay lại nói về cái bọt Champagne này ở những cái video sau đó. So let's talk a little bit about the practical part of SLT, how to actually do SLT in clinical practice. Bây giờ mình sẽ nói về ứng dụng của SLT trên lâm sàng. So some of the indications for use include ocular hypertension, primary open-angle glaucoma, low-tension glaucoma, and other types of glaucoma. Chỉ định để mà mình sử dụng, SLT nó bao gồm có là tăng nhãn áp, lâu cơm gốc mở nguyên phát, lâu cơm nhãn áp thấp và các loại lâu cơm khác. We know that in particular, pigmentary glaucoma and pseudoexfoliation glaucoma respond very well to SLT. Như chúng ta đã biết thì lâu cơm sắc tố và lâu cơm giả tróc bao sẽ đáp ứng rất là tốt với điều trị SLT. Some of the contraindications to SLT include this list of narrow angles, chronic angle closure glaucoma, where you can't see the trabecular meshwork, neovascular glaucoma, inflammatory glaucoma, and traumatic glaucoma. Và một số chống chỉ định của SLT đó là trên bệnh nhân góc hẹp, như là bệnh nhân góc đóng mảng thì nếu mà bệnh nhân có góc đóng mảng thì mình sẽ không có quan sát được các cấu trúc của vùng bè. Và tiếp theo là lâu cơm tân mạch, lâu cơm thứ phát do viêm hoặc là lâu cơm do chấn thương. In basic practice, I'm going to discuss with you how SLT treatments work in our clinic. Trên lâm sàng thì bây giờ tôi sẽ thảo luận với các bạn về điều trị SLT nó sẽ được thực hiện như thế nào trong lâm sàng. In our practice, we do the therapy in clinic, whereas in other clinics, they might actually do it in the operating suite. Thì thông thường như ở bên chỗ chúng tôi thì chúng tôi sẽ thực hiện SLT này ở trong một cái phòng riêng, cái phòng để mà thực hiện thủ thuật. After the patient is worked up by the technician, sure to mark the eye right above the eyebrow with a blue marker and a big X along with the initials of the technician. Thì sau khi mà bệnh nhân đã được chuẩn bị bởi kỹ thuật viên thì tôi là bác sĩ thì tôi sẽ bắt đầu đánh dấu mắt được thực hiện bên bệnh nhân bằng một cái bút màu xanh ở trên cái chân mày, đánh một chữ X lớn để mình biết là mình thực hiện mắt nào. We then go through the consenting process and we pre-treat with proparacaine, pilocarpine, and most of the time we also use an alpha agonist. Và sau đó thì chúng tôi sẽ đi đến cái bước là mình sẽ thảo luận với bệnh nhân, mình phải tư vấn cho bệnh nhân để bệnh nhân đồng ý thực hiện cái phương pháp này và sau đó là mình sẽ cho bệnh nhân nhỏ một số thuốc hạn như là proparacaine, pilocarpine và tôi rất là thích sử dụng đồng vận alpha. Marking the eye is extremely important to make sure that you treat the appropriate eye, and we do it with blue ink, a big X, and initials so we don't make mistakes. Và đặc biệt là mình phải đánh dấu cái mắt mà mình thực hiện, điều này hết sức là quan trọng.
Và, ở chỗ chúng tôi thì tôi sẽ đánh dấu mắt mà sẽ được, thực hiện, SLT bằng mực xanh và đánh một cái dấu X rất là lớn để chúng ta đảm bảo rằng chúng ta không có làm sai mắt. And before I do a laser, I always ask the patient to point themselves at the eye that we're going to treat, and that's just another layer of making sure. Và trước khi thực hiện tôi sẽ hỏi bệnh nhân một lần nữa xem là bệnh nhân hôm nay sẽ làm mắt nào, thì bệnh nhân sẽ dùng tay để chỉ vào cái mắt mà bệnh nhân thực hiện. Cái đó là mình xác định lại cái mắt mà mình sẽ thực hiện một lần thứ hai. Now, the consenting process is extremely important, and it starts out with discussing why we're doing the procedure. Và cái sự đồng thuận của bệnh nhân rất là quan trọng, thì chúng ta phải nói cho bệnh nhân nghe cái lý do tại sao bệnh nhân cần thực hiện cái thủ thuật này. After that, the consent discusses these points: which eye we're treating, what to expect with success and failure, repeat of the procedure, and when that might be needed, and then finally discussing persistent inflammation and change in refraction. Tuần sau xong. Và sau đó thì chúng ta cũng phải nói cho bệnh nhân biết là bệnh nhân sẽ được điều trị mắt nào và cái kết quả mong đợi, và thậm chí là có thể là thành công và có thể là cái cuộc làm laser nào nó thất bại, mình phải giải thích cho bệnh nhân biết được cái tiên lượng. Và sau đó là có thể là mình sẽ tư vấn cho bệnh nhân biết rằng là sau này SLT là nó không phải thực hiện một lần mà có thể là phải thực hiện nhiều lần. Và sau đó mình còn phải nói cho bệnh nhân nghe về những cái biến chứng sau khi mình thực hiện, chẳng hạn như là về cái quá trình viêm mãn tính kéo dài và cũng như là thay đổi cái khúc xạ mắt của bệnh nhân. Even though persistent inflammation is rare and change in refraction after laser procedures are rare, they still occur, and it's important to discuss that with the patient. Mặc dù cái tình trạng viêm dai dẳng hoặc là cái tình trạng thay đổi khúc xạ mắt của bệnh nhân thì điều này mình rất là ít gặp trên lâm sàng. Tuy nhiên là nó vẫn có xảy ra, nên vì vậy mình phải thảo luận với bệnh nhân, cho bệnh nhân biết về điều này. When it comes to change in refraction, we don't fully understand why that happens in some patients where there might be a shift in their refractive error. Cho đến bây giờ thì, chúng ta vẫn không có biết nguyên nhân tại sao mà sau khi thực hiện SLT mà bệnh nhân lại bị thay đổi cái, khúc xạ của mắt. Cái vấn đề này là vẫn chưa có được biết. Some people think it's because of causing damage to the corneal endothelial cells. Một số người thì cho rằng cái sự thay đổi khúc xạ là do sự phá hủy các tế bào nội mô của giác mạc. This is a point that certainly requires further research. Và cái điều này thì cần nhiều nghiên cứu để mà, xác định là cái cơ chế đúng của nó là như thế nào. So when you walk into our laser room, you see this file cabinet with the content that you're seeing here in the top drawer. Và khi, chúng ta vào cái phòng laser thì chúng ta có thấy một cái ngăn tủ đựng rất là nhiều đồ ở trong cái hình phía bên trái. We have the various lenses that we use for laser, as well as blue markers for marking the eye, and a container for all of the drops that we use with our lasers. Thì chúng ta thấy trong cái ngăn tủ này có rất là nhiều loại kính để thực hiện laser, đồng thời là có một cái, bút để đánh dấu mắt của bệnh nhân và một cái hộp để đựng rất là nhiều loại thuốc mà chúng ta phải sử dụng sau khi mình thực hiện laser. This is a file cabinet that's close to where the laser is, and the laser is typically prepared with the lens that I need along with the coupling agent before I even walk into the room. It's set up for me. Ngoài ra thì, phải có một cái tủ để mà chứa những cái dụng cụ này, nó phải nằm ở gần cái vị trí laser và chúng ta thường phải kiểm tra lại những cái vật dụng cần thiết, chẳng hạn như là kính gel trước khi chúng ta bắt đầu thực hiện. This is the lens that we typically use for SLT, and it's named after the inventor Mallk Kahook. It's called the Latina SLT gonio lens. Đây là cái kính mà mình sẽ sử dụng để thực hiện SLT, thì cái kính này nó được đặt tên theo cái người tìm ra cái, phương pháp SLT này, đó là Latina. This is a single mirror lens that we rotate as we treat for 360 degrees. Thì đây là cái kính một gương, thì trong quá trình chúng ta thực hiện SLT thì chúng ta sẽ xoay cái kính này tùy theo cái vị trí mình thực hiện, mình xoay cái kính này cả 360 độ. There are many different kinds of SLT lenses, and I would encourage you to test out a few of them to see which one you like the most. Thì có rất là nhiều loại kính để làm laser, thì tôi khuyên là các bạn nên sử dụng một vài loại để biết rằng cái loại nào mà mình thích nhất.
Every laser is very different, and the different knobs and buttons are going to be found in different places depending on the model of the laser. Thì có rất là nhiều loại máy laser khác nhau, thì ở mỗi loại máy nó sẽ có những cái, cấu trúc khác nhau, chẳng hạn như là nút bấm, rồi cần điều khiển, thì, cái này nó sẽ phụ thuộc vào cái, model của máy. All of them have a joystick similar to what you see on a slit lamp with a button at the top of the joystick. Hầu hết tất cả các máy thì nó đều có một cái cần điều khiển, như là cái, hình mấy bạn thấy cái mũi tên chỉ vào thì trên cái đỉnh của cái cần điều khiển nó sẽ có cái nút bấm, là cái nút bấm để mà mình thực hiện laser. The knobs that are on the device are for increasing power, just like a slit lamp, or for modifying the laser and light settings. Ngoài ra thì nó có những cái nút chỉnh để mình tăng cường độ laser hay là mình tăng độ chiếu sáng. Now, when it comes to the procedure itself, it's very important to be familiar with the settings that should be used. Thì khi thực hiện laser thì điều rất quan trọng là chúng ta phải làm quen với cái, setting của máy. We typically treat 360 degrees in one setting with 100 non-overlapping spots and a power setting of 0.4 to 1.2. Thì thông thường là mình sẽ thực hiện, 360 độ trong một lần và mình dùng 100 nhát bắn không có trùng lặp lên nhau với, cái năng lượng là từ 0.4 đến 1.2 millijoule. If the disease process involves heavily pigmented trabecular meshwork, like pigment dispersion or pseudoexfoliation, I still go 360 degrees, but I use lower power. Nếu mà bệnh nhân có cái tình trạng mà lắng đọng sắc tố nhiều ở vùng bè, chẳng hạn mình có thể gặp thấy trong glaucom sắc tố hay là glaucom dạ chắc bao, thì tôi vẫn làm laser 360 độ nhưng mà tôi sử dụng cái năng lượng thấp hơn. If you stay in that parameter of 0.4 to 1.2, you should not cause damage to the trabecular meshwork, which is something we discussed in the histologic study earlier on. Nếu mà các bạn sử dụng năng lượng trong cái khoảng dao động từ 0.4 đến 1.2 thì các bạn sẽ đảm bảo rằng cái vùng bè nó không có bị cái tổn thương thủng một cái lỗ như cái hình mình đã xem trước đó khi mà sử dụng năng lượng cao. I almost always use 0.4 to 0.7. I rarely go beyond 0.7. Tôi thường sử dụng mức năng lượng từ 0.4 đến 0.7 và ít khi nào tôi sử dụng mức năng lượng trên 0.7. When doing the treatment with the gonio lens, you can tilt the lens in the direction of the targeted angle to enhance the view. Khi mà chúng ta sử dụng cái kính soi góc thì chúng ta có thể nghiêng cái kính để quan sát được cái vùng chúng ta cần điều trị để mình quan sát được rõ hơn. And it's very important to practice gonioscopy in clinic with all of your patients so you can get better at doing these treatments when it's time for SLT. Và chúng ta cần luyện tập thực hiện cầm cái kính này, sử dụng cái kính này trên tất cả các bệnh nhân ở phòng khám để chúng ta có thể tăng cường cái khả năng điều trị bằng SLT. There are multiple different coupling agents for the lens when you're coupling it with the cornea. We tend to use genteel. Có rất là nhiều cái loại dung dịch khác nhau mà mình dùng để lên trên cái kính để khi mà mình soi góc á, thì ở tôi hay dùng genteel. Depending on what you have available in the market in Vietnam, you can use any ointment that is used for dry eye. It's a good coupling agent. Thì tùy cái thị trường ở Việt Nam như thế nào mà các bạn có thể lựa chọn những cái dung dịch bôi trơn khác nhau. And what we typically do after the treatment is we check the pressure 60 minutes later to make sure that the pressure spike does not exist in some patients. Và sau khi mình thực hiện xong thì mình cần phải theo dõi nhãn áp của bệnh nhân sau 60 phút điều trị để đảm bảo rằng bệnh nhân không có cơn tăng nhãn áp đột ngột. If the pressure is within 5 millimeters of mercury of what the pre-treatment pressure was, then I don't worry and I send the patient home on their post-operative drops. Nếu mà cái dao động nhãn áp của bệnh nhân trong vòng 5 mm thủy ngân so với trước khi điều trị thì chúng ta cho bệnh nhân về nhà và cho bệnh nhân bắt đầu điều trị thuốc nhỏ. So this video shows the champagne bubbles that we were talking about earlier, and it's very difficult to catch champagne bubbles on video. Và cái hình tôi đang chiếu cho các bạn xem đó là cái hình ảnh bọt champagne, thì rất là khó để mà quay lại những cái bọt này trên video. So you can see these little bubbles that are floating across the screen. Those are the champagne bubbles.
Các bạn thấy có cái bọt, nó di chuyển dọc theo cái màn hình đó thì đó là cái bọt champagne. And when it comes to champagne bubbles, what I would recommend is that you see some bubbles with initial spots, and then you decrease the power so that you barely see them or don't see them at all. Và, tôi, khuyến cáo là các bạn sẽ khi mà các bạn thấy được cái bọt champagne này rồi thì các bạn sẽ giảm năng lượng xuống cho đến khi các bạn, khó thấy cái bọt này nữa, hoặc là If không you're all sorry, go ahead. sorry. If you're always seeing champagne bubbles, or if you're seeing a lot of champagne bubbles, it probably means that you're causing some destruction of the trabecular meshwork. Nếu mà các bạn thấy được cái bọt này nhiều quá thì điều đó có nghĩa hoặc là các bạn thấy được thôi, cái làm thấy được hoặc là thấy nhiều quá thì điều đó đã có nghĩa là các bạn cái vùng bè nó đã bị phá hủy rồi. Now, one big point of controversy is what do we use for treatment after SLT? And it includes artificial tears, steroids, or non-steroidal drops. Và một trong những cái điều còn đang tranh luận sau khi, điều trị cho cái bệnh nhân mà sau khi thực hiện SLT nó bao gồm là sử dụng nước mắt nhân tạo, dùng steroid hay non-steroid. I'll talk about the differences between those three choices in a little bit with subsequent slides. Và tôi sẽ nói về sự khác nhau giữa ba cái lựa chọn này ở những cái slide tiếp theo. After SLT, in most cases, it's okay to stop the drops that the patient has been taking, just so you can see what the effect of SLT is. Thì sau khi điều trị SLT thì mình có thể là Vì sao tuyên án vụ chuyến bay giải cứu lại không có án tử? Như chúng ta đã biết, vào chiều hôm nay, hội đồng xét xử sau một thời gian nghị án kéo dài đã tiến hành tuyên án đối với 54 bị cáo liên quan đến vụ việc chuyến bay giải cứu. Đáng chú ý trong vụ việc này thì có bị cáo là Phạm Văn Hưng là cựu điều tra viên đã bị tòa án tuyên với tội là lừa đảo chiếm đoạt tài sản với khung hình phạt cao nhất là chung thân. Và một điều đáng chú ý đó là với bị cáo Phạm Trung Kiên, người nhận hối lộ với số tiền khủng lên đến 42,6 tỷ đồng thì cũng đã thoát án tử. Nhiều người thắc mắc rằng là với tội nhận hối lộ thì nhận hối lộ với số tiền từ 1 tỷ đồng trở lên thì khung hình phạt là từ 20 năm chung thân lên đến tử hình. Vậy tại sao nhận hối lộ đến 42,6 tỷ đồng thì lại bị tuyên án ở đây chỉ là án chung thân? Thì cái kim bài miễn tử ở đây là gì? Thì căn cứ theo là nghị quyết 03 năm 2020 cụ thể là tại khoản 2 điều 5 quy định rằng trong cái quá trình tố tụng thì cái nguyên tắc mà kết luận tội đối với lại cái nhóm tội liên quan đến tham nhũng này, nhận hối lộ thì nếu như cái quá trình tố tụng mà cái người phạm tội nhận hối lộ hoặc là người phạm tội liên quan đến tội tham ô tự nguyện khắc phục 3/4 cái số tiền nhận hối lộ hoặc là tham ô thì trong trường hợp đó thì sẽ không áp dụng cái khung hình phạt cao nhất của cái khung hình phạt tuyên, tức là sẽ không áp dụng án tử trong cái trường hợp đó. Với bị cáo Phạm Trung Kiên thì đến ngày 24 tháng 7 năm 2023 thì đã khắc phục được cái số tiền nhận hối lộ là lên đến 42 tỷ đồng. Và dĩ nhiên với cái số tiền là khắc phục 42 tỷ đồng thì đã đạt được cái điều kiện là khắc phục trên 3 số tiền nhận hối lộ. Và đây chính là cái kim bài miễn tử cho bị cáo Phạm Trung Kiên được giảm cái mức án từ tử hình xuống nhiều lần. Xin chào. sao bị gì á? I'll just come right back in. Let's see where we left off here. So I typically stop the medications and then bring the patient back in for pressure check about 4 to 6 weeks later. Thì hồi nãy mình dịch lại là hồi nãy là thầy có nói là sau khi mình làm SLT á, thì mình sẽ ngưng hết tất cả các thuốc bệnh nhân, điều trị trước đó để mình xem được cái hiệu quả của SLT như thế nào. Ví dụ như là, ở đây thì mình thấy là sau khi mà bệnh nhân làm SLT xong mình sẽ cho bệnh nhân sử dụng nước mắt nhân tạo và sau đó là sau 4 đến 6 tuần mình sẽ kiểm tra lại giảm áp của bệnh nhân.
According to most studies, we should expect a 25% pressure lowering in about 65% of the patients. Thì theo một số cái nghiên cứu người ta thấy Thì ở rằng, nước ngoài cái dạy hiệu luôn quả là mong đợi từ SLT đó là sẽ giảm được giống như là 25% đang nhãn áp kết nối ở trực tiếp trên nước ngoài 65% bệnh nhân. ở Việt Nam. We can also expect to Hiểu. see anterior chamber inflammation in over half of the patients. Và chúng ta có thể, có cái tình trạng là viêm ở tiền phòng ở trên, phân nửa số bệnh nhân. In the overwhelming majority of patients where inflammation occurs, it occurs within an hour and it resolves within 24 hours. Và phần lớn các bệnh nhân thì sẽ có cái tình trạng viêm Recording in progress. trong vòng 1 tiếng đầu sau khi mà mình thực hiện SLT, và cái tình trạng này nó sẽ tự thoái lui sau 24 tiếng. We also see ocular discomfort in around 15 to 40% of patients, and it's more common with ALT. Và bệnh nhân sẽ có khó chịu một tí xíu ở mắt, thì cái tỷ lệ nó dao động khoảng từ 15 cho đến 40%. Tuy nhiên thì sẽ thường gặp cái tình trạng này ở bệnh nhân thực hiện ALT hơn. When pressure spikes are seen, they're typically seen within 2 hours, mostly within 1 hour of the laser treatment. Thì bệnh nhân có thể xảy ra cái cơn tăng nhãn áp, thì cái cơn tăng nhãn áp này nó thường xảy ra trong vòng 2 giờ sau khi mà mình thực hiện SLT, và chủ yếu là trong 1 giờ đầu. So let's talk briefly about several studies that I think are important. I'm not going to cover them in detail, but just briefly point out some of the important points. Thì bây giờ chúng ta sẽ nói sơ qua tóm tắt về một số các nghiên cứu. Tôi sẽ không có nói chi tiết đâu, mà tôi chỉ tóm tắt cái ý chính từ những cái nghiên cứu này. One question that is commonly asked is how many degrees should I treat in one session? Should it be 90, 180, or 360? Và một câu hỏi thường được đặt ra đó là mình sẽ thực hiện bao nhiêu độ trên cái bệnh nhân thực hiện SLT, 90 độ, 180 độ hay là 360 độ. I always treat 360 degrees, and that has been found to be the most effective at reducing pressure. Và tôi thường hay sử dụng điều trị SLT 360 độ vì đây sau cái kết quả nghiên cứu, người ta thấy rằng SLT 360 độ cho hiệu quả hạ nhãn áp cao nhất. And there are also a lot of questions about which one is more effective, SLT versus ALT, and all of the studies show that they're equivalent in effect. Và một câu hỏi khác đó là SLT hay ALT cái nào hiệu quả hơn, thì rất là nhiều nghiên cứu cho thấy rằng hai phương pháp này có hiệu quả điều trị tương đương nhau. When it comes to pseudoexfoliation, and this also applies to pigment dispersion, we know that SLT is at least as effective in pseudoexfoliation, if not better than what we see with primary open-angle glaucoma after SLT. Và trên những cái trường hợp bệnh nhân bị lô cơm giải tróc bao hay là lô cơm phân tán sắc tố, thì người ta thấy rằng SLT thì nó sẽ có hiệu quả hơn rất là nhiều so với lại lô cơm gốc mỡ nguyên phát. What we do see, unfortunately, with pseudoexfoliation and pigment dispersion is very good efficacy to begin with, but it doesn't last as long because of reaccumulation of pigment and pseudoexfoliation material. Thì chúng ta thấy rằng là trên cái bệnh nhân bị lô cơm phân tán sắc tố thì SLT ở giai đoạn đầu nó sẽ có hiệu quả rất là cao. Tuy nhiên là cái hiệu quả này nó sẽ giảm dần theo thời gian, là do cái tình trạng thiếu máu. With normal tension or low tension glaucoma, we do see efficacy that is lasting, but it correlates with how high the pressure is at the time of treatment. The higher the pressure, the more efficacy. Đối với lô cơm nhãn áp bình thường hay là lô cơm nhãn áp thấp, thì chúng ta thấy rằng cái hiệu quả của nó sẽ phụ thuộc vào cái mức nhãn áp ban đầu, với là phụ thuộc vào cái mức nhãn áp trước khi điều trị. I typically do not do SLT in patients who have a pressure of 10 to 13 because I don't expect to get much benefit in that low pressure. Thì trên những cái bệnh nhân này nhãn áp ban đầu trước khi điều trị càng cao thì cái hiệu quả điều trị nó sẽ càng tốt. Vì vậy đối với những bệnh nhân có nhãn áp từ 10 đến 13 thì thường tôi sẽ không thực hiện SLT, vì cái lợi ích đạt được từ SLT nó rất là thấp. Another big question that comes up is, should we repeat SLT treatment after the initial therapy? Và một câu hỏi lớn đó là chúng ta có nên lặp lại SLT sau
một cái liệu trình điều trị ban đầu hay không. And the studies that are available don't always agree on whether a second treatment is as effective as the first treatment. Thì có nhiều nghiên cứu, tuy nhiên các nghiên cứu này nó không có sự đồng thuận với nhau về cái hiệu quả của lần điều trị thứ hai sau cái lần điều trị đầu tiên. This paper by Hong and colleagues found that the success rate of a second SLT was equivalent to the first SLT. Một nghiên cứu của Hong và cộng sự cho thấy rằng tỷ lệ thành công của SLT lần thứ hai nó sẽ tương đương với lại SLT lần đầu. Avery and colleagues found that the duration of effect was better for the second SLT compared to the first SLT. Còn nghiên cứu của Avery thì cho thấy rằng cái thời gian hiệu quả của SLT lần thứ hai nó sẽ cao hơn so với lần đầu. In this study by Khoury and colleagues on 51 eyes, they found that SLT is not only repeatable, but actually might be more effective on retreatment. Một nghiên cứu khác của Khoury và cộng sự trên 51 mắt thì thấy rằng là cái việc làm SLT lặp lại nó không chỉ là có tác dụng tốt hơn mà nó còn giúp cho cái hiệu quả điều trị hạ nhãn áp của bệnh nhân kéo dài ổn định. The average time for efficacy post SLT in various studies is around 2 to 3 years. Và cái thời gian hiệu quả sau khi mình thực hiện SLT thì nó rất là dao động giữa các nghiên cứu khác nhau, thì nó khoảng từ 2 cho đến 3 năm. There are some patients who might have efficacy for 5 years or more. We can't predict which ones will respond in that way. Và có một số bệnh nhân thì hiệu quả kéo dài của SLT nó có thể lên đến 5 năm, tuy nhiên thì chúng ta không có thể tiên lượng trước được điều này. So which drops should we use after SLT? And this is a very big point of controversy amongst glaucoma specialists. Và sau khi mình thực hiện SLT thì mình sẽ sử dụng thuốc nào trên bệnh nhân, thì đây vẫn là còn một câu hỏi lớn, còn rất là nhiều tranh cãi giữa những cái chuyên gia về glaucoma. In this study, they compared steroids versus non-steroidals versus artificial tears used after SLT, and they found no difference in inflammation between the three therapies. Và trong cái nghiên cứu này, người ta tiến hành so sánh giữa 3 nhóm. Nhóm đầu tiên là bệnh nhân sử dụng steroid, nhóm thứ hai là dùng non-steroid và nhóm thứ ba là dùng nước bắn nhân tạo. Tuy nhiên thì người ta đánh giá quá trình viêm, người ta thấy rằng sau khi sử dụng 3 loại thuốc này thì cái tình trạng viêm của bệnh nhân không có khác nhau giữa 3 nhóm. However, in this study called the SALT trial, which is more commonly referenced, they did find some differences in favor, potentially in favor of using non-steroidals. Một cái thử nghiệm lâm sàng tên là SON, thì cái nghiên cứu này được trích dẫn rất là nhiều trong những cái y văn. Thì người ta thấy rằng có vẻ người ta sẽ nghiêng về cái hướng là mình sẽ sử dụng NSAID sau khi thực hiện SLT. In this case, they found that steroids and non-steroidal use after SLT correlated with lower long-term pressure post-SLT compared to artificial tears. Và người ta thấy rằng sau khi thực hiện SLT, nếu mà bệnh nhân được sử dụng steroid hoặc là non-steroid thì sẽ có cái hiệu quả điều trị kéo dài hơn là so với cái nhóm chỉ sử dụng nước bắn nhân tạo. The reasons for this are unknown, and it isn't really agreed upon by all specialists who treat patients. Và cái nguyên nhân thì vẫn chưa có biết, tuy nhiên là cái điều này là được đồng thuận giữa rất là nhiều chuyên gia trong cái việc điều trị cho bệnh nhân. My practice is to use non-steroidals after SLT because it adds to the comfort of patients compared to just artificial tears. Và cái kinh nghiệm trên lâm sàng của tôi là tôi sẽ cho bệnh nhân điều trị với non-steroid, tại vì khi bệnh nhân điều trị với non-steroid thì bệnh nhân sẽ đỡ cảm thấy khó chịu ở mắt hơn là mình chỉ dùng nước bắn nhân tạo. About 10 years ago or so, there were a lot of debates about how prostaglandin analog use might influence the efficacy of SLT. Và cách đây 10 năm thì có một câu hỏi để được tranh cãi rất là nhiều, đó là có nên sử dụng prostaglandin trong cái quá trình sau khi mình thực hiện SLT hay không, thì người ta nghĩ là cái prostaglandin này nó có liên quan đến cái quá trình viêm. It's safe to say now with a lot of studies being published that
prostaglandin analog use does not impact the success or amount of inflammation after SLT. Và cái câu hỏi này đã được trả lời bằng rất nhiều nghiên cứu gần đây. Thì những cái nghiên cứu này cho thấy rằng việc sử dụng prostaglandin là hoàn toàn an toàn đối với bệnh nhân sau khi thực hiện SLT, nó không có liên quan đến cái mức độ thành công cũng như là quá trình viêm sau khi mình thực hiện SLT. So this is one slide on the light study that you can learn much more about if you go to the web link on the bottom, keogt.com. The full lecture on this one slide is available at that link. Đây là một cái slide nói về cái nghiên cứu light. Cái nghiên cứu này nếu mà các bạn muốn tìm hiểu thì các bạn có thể truy cập cái đường link ở phía góc phải bên dưới www.keogt.com, thì bạn truy cập vào cái trang web này sẽ có một cái bài giảng nói về cái nghiên cứu này chi tiết hơn. This is an important study that had several take-home points that are listed in the bottom left-hand corner, like the fact that SLT and medications had similar pressure lowering efficacy. Thì cái nghiên cứu này đã cho chúng ta rất là nhiều cái thông điệp hay. Thứ nhất đó là SLT và mình điều trị thuốc thì nó sẽ cho cái kết quả điều trị hạ nhãn áp ngang với nhau. The majority of patients post SLT remained off of drops for 3 years. Thì phần lớn các bệnh nhân sau khi mà thực hiện SLT thì có thể là ngưng sử dụng thuốc trong vòng 3 năm. If we look at the medication group versus the laser group, the medication group was more likely to need surgery compared to the laser group. Nếu mà so sánh giữa hai nhóm là nhóm dùng thuốc và nhóm sử dụng laser thì nhóm mà dùng thuốc thì sẽ có nguy cơ sau này phải cần đến phẫu thuật nhiều hơn là nhóm mình điều trị với laser. One interesting thing that came out of this study was that doing a repeat SLT, even within 2 months of the first SLT, resulted in good efficacy. Và một cái thông điệp rất là quan trọng từ cái nghiên cứu này đó là khi mà mình thực hiện SLT lần thứ 2, thậm chí là trong vòng 2 tháng đầu sau khi thực hiện SLT lần 1, nó sẽ cho cái hiệu quả tốt. Very important point if you're treating patients with SLT, because you shouldn't give up if the initial therapy isn't as effective as you want it to be. Cái điều này quan trọng tại vì trong cái quá trình các bạn điều trị bệnh nhân trên lâm sàng, nếu mà cái lần đầu mình thực hiện mà nó chưa đạt được cái mục tiêu của mình đề ra thì mình có thể tiếp tục thực hiện SLT lần thứ 2. So this study was done by one of my colleagues, Kaveh Mansouri, looking at predictors of success for SLT. Đây là một cái nghiên cứu của một người đồng nghiệp của tôi là Kaveh Mansouri. Thì cái nghiên cứu này nó quan sát những cái yếu tố, những cái tiên lượng cho cái sự thành công của SLT. And the take-home message here is that SLT achieved very good IOP lowering in most patients with mild to moderate glaucoma. Thì cái nghiên cứu này cho thấy là SLT nó sẽ rất là hiệu quả trên những bệnh nhân bị glaucoma mức độ nhẹ đến vừa. And SLT success in the fellow eye, in the opposite eye, was a strong predictor of success in the contralateral eye. Ngoài ra thì một cái yếu tố tiên lượng sự thành công đó là nếu mà mình thực hiện trên một mắt mà cái mắt đó thành công thì cái tỷ lệ thành công trên mắt còn lại nó sẽ cao hơn. And for reasons I still don't understand, male patients tended to do better than female patients in this paper. Và có một điều tôi không có hiểu lắm về cái vấn đề giới tính thì chúng tôi quan sát thấy rằng là những bệnh nhân nam thì có xu hướng là có cái kết quả điều trị tốt hơn bệnh nhân nữ. So if we looked at the literature summary, you see it on this slide that the average pressure lowering is around 20 to 30%, and it lasts for about 2 to 3 years. Nói về tóm tắt y văn của SLT thì SLT nó có khả năng làm giảm nhãn áp trung bình khoảng từ 20 đến 30%. Doing 360 degrees with 100 spots is more effective than just doing 180 degrees. Và cái thời gian kéo dài của SLT là từ 2 đến 3 năm. Và khi chúng ta thực hiện laser 360 độ thì nó sẽ hiệu quả hơn là chúng ta thực hiện 180 độ. Mà khi thực hiện 360 độ thì chúng ta sẽ thực hiện với 100 nốt bắn không chồng lắp lên nhau. It doesn't matter if you don't have access to SLT if you have an ALT, because the two of them are essentially equivalent in pressure lowering.
Nếu mà các bạn không có SLT ở tại nơi các bạn làm việc thì các bạn có thể sử dụng bằng ALT, tại vì người ta thấy rằng ALT với SLT nó có hiệu quả tương đương nhau. And from a patient selection standpoint, it works on a wide range of patients: pseudoexfoliation, normal tension, patients who had prior ALT. Và chúng ta thấy rằng là SLT có hiệu quả trên một cái phổ bệnh nhân rất là rộng, chẳng hạn như từ bệnh nhân bị lô cơm giả tóc bao đến lô cơm nhãn áp bình thường, hoặc là mình thực hiện cái này trước khi mà mình thực hiện ALT. The LIGHT study has shown us that SLT is repeatable and it is a very good choice for primary therapy. Và từ kết quả của nghiên cứu LIGHT, chúng ta thấy rằng SLT là một phương pháp có thể điều trị lặp lại nhiều lần, và đây là một cái sự lựa chọn rất là tốt cho những bệnh nhân bắt đầu điều trị đầu tiên. And these last 2 points, that postoperative drops don't impact the success or side effects to a large degree, and prostaglandin analog use does not impact the treatment efficacy. Và hai cái điều cuối cùng trong cái quá trình tóm tắt đó là những cái thuốc nhỏ mình sử dụng sau khi mình thực hiện SLT nó sẽ không có ảnh hưởng đến cái sự thành công của mình thực hiện SLT. Và can you go back to the previous slide? I can. Sorry about that. Yeah. Cũng như là prostaglandin nó sẽ không có ảnh hưởng đến cái hiệu quả điều trị của mình. I'll keep doing better for you. I'm sorry. So this slide is from my friend Tony Riolini, which I think has some very important points that we should discuss. Và cái slide này từ một cái người bạn đồng nghiệp của tôi là Riolini, thì ở trên cái slide này chúng ta thấy có rất là nhiều điểm quan trọng mà chúng ta sẽ thảo luận. And Tony has changed the way that I think about SLT with the simple question of what would I like done if it were me? Would I like SLT or drops? Và bác sĩ này đã làm cho tôi thay đổi cái quan điểm của tôi rất là nhiều về SLT. Ví dụ như là những cái câu hỏi rất là cơ bản là tôi sẽ thích SLT hơn hay là sử dụng thuốc hơn. So SLT gives you freedom from daily responsibility of dosing and from the side effects of medical therapy. Thì SLT sẽ làm cho chúng ta không có phụ thuộc vào cái việc nhỏ thuốc, và cũng như là chúng ta sẽ tránh khỏi được những cái tác dụng phụ do thuốc nhỏ gây ra. It also gives you freedom from the ongoing lifetime costs for medical therapy, which I think applies globally, not just in specific markets. Và nó còn giúp chúng ta tiết kiệm được cái chi phí mà mình bỏ ra cho thuốc nhỏ, và cái điều này nó là một cái vấn đề trên toàn cầu chứ không phải là riêng ở một cái thị trường nào hết. This slide is adapted from a publication by Josh Stein, who's at the University of Michigan. Và cái slide này được lấy được từ một cái nghiên cứu của bác sĩ Josh Stein ở Đại học Michigan. If you look at the efficacy of SLT versus a prostaglandin analog, which is what we most commonly use for topical therapy, the two are about equivalent. Và nếu mà mình so sánh hiệu quả giữa SLT và prostaglandin thì mình thấy là hai cái phương pháp này có hiệu quả ngang nhau. From a safety and adherence standpoint, SLT does much better than topical therapy. Nếu mà nói về sự an toàn thì ta thấy rằng SLT nó sẽ an toàn hơn là mình sử dụng prostaglandin. And from a duration standpoint, we know that SLT can last 3 years or more, whereas with a prostaglandin analog, you have to dose every day. Và nếu mà bàn về cái thời gian hiệu quả điều trị thì mình thấy SLT nó sẽ kéo dài trong vòng 3 năm. Nó sẽ khác với lại cái thuốc prostaglandin hay là những cái đồng bọn khác của prostaglandin. And certainly we know that an SLT laser treatment is more cost effective than using a prostaglandin analog every day. Và như hồi nãy chúng ta đã nói thì nếu mà sử dụng SLT chúng ta sẽ tiết kiệm được khá là nhiều tiền so với chúng ta sử dụng thuốc nhỏ. So I want to just close off by thanking many of my colleagues who contributed to the slides and to the studies that we discussed, Dr. Seibold, Suhu, Mansuri, Pancheva, and of course, Tony Riolini, who is one of the SLT experts globally. So I'd like to open it up to questions too after this, if that works for everybody. Để cuối slide thì tôi cũng muốn gửi lời cảm ơn đối với những cái tác giả của những cái nghiên cứu mà chúng ta vừa nói qua. Thì
kết thúc cái phần trình bày của tôi thì bây giờ chúng ta sẽ đến với cái phần đặt câu hỏi của các bạn. And maybe after some questions, I can share a couple of slides on ECP. Và trong khi các bạn suy nghĩ câu hỏi thì tôi có thể chia sẻ một số cái slide nói về ECP. Okay, open for any questions. So there's one question. Please let me know the effectiveness comparison between SLT and MLT. That's a very good question because I did not cover MLT. MLT is micropulse laser trabeculoplasty. It's also called DLT, or diode laser trabeculoplasty. So in many markets, there was a diode laser trabeculoplasty device that was released, and that's what MLT or DLT refers to. Thì đây là một câu hỏi, thì tôi sẽ dịch lại câu hỏi đó là xin so sánh cái hiệu quả điều trị giữa SLT và MLT. Thì MLT đó cũng là một cái laser tạo hình vùng bè bằng vi xung. Thì hiện nay trên thị trường nó có rất là nhiều dòng máy khác nhau cũng như là nhiều cơ chế khác nhau. Thì MLT hay là DLT cũng là một trong những cái phương pháp tạo hình vùng bè. MLT is more similar to ALT in many aspects. MLT thì nó khá là tương tự với ALT ở rất là nhiều khía cạnh khác nhau. From an efficacy standpoint, you can expect it to be similar in efficacy to SLT or ALT. Nên chúng ta có thể nói rằng hiệu quả của hai phương pháp này nó ngang nhau, nó sẽ ngang với lại SLT và cả ALT luôn. So I hope that answers the question, but there's not a major difference. It's just not available in as many places. Thì giữa các phương pháp này nó không có sự khác biệt lớn đâu, nhưng mà cái MLT này nó không có ở nhiều nơi trên thế giới. Any other questions? Các bạn còn câu hỏi nào nữa không ạ? I'll give it a couple of seconds here, and if not, I can move to the ECP part. Thầy chờ thêm tí xíu nữa, nếu mà không có câu hỏi nào thì thầy sẽ tiếp phần về ECP. And I'm going to get that ready here. There's another question. I see it. For the case of pigmentation, how to correctly define the trabecular meshwork? Câu hỏi là trong những cái trường hợp mà bệnh nhân có tình trạng tăng sắc tố nhiều thì làm sao để xác định chính xác được vùng bè? So this would be a case like pigment dispersion or pseudoexfoliation or just a heavily pigmented trabecular meshwork. Thì cái trường hợp này mình có thể gặp trong 3 cái bệnh lý. Thứ nhất là lâu cơm giải tóc bao, thứ hai là lâu cơm phân tán sắc tố, hoặc là bệnh nhân có cơ địa lắng động sắc tố nhiều ở vùng bè. And this can sometimes be very confusing where the trabecular meshwork, the ciliary body band, and the iris root all look like they're the same structure. Thì trong những trường hợp này thì cái vùng lưới bè, vùng dãy thể mi cũng như là vùng chân móng mắt nó nhìn nó sẽ rất là giống nhau. This is where basic goniotomy skills, gonioscopy skills become very, very important. Thì đây là một cái khám, cái kỹ thuật khám rất là đơn giản. Khi mà các bạn soi góc thì các bạn phải phân biệt được cái điều này. And one trick, of course, when you're doing gonioscopy is to produce the wedge at Schwalbe's line with the peripheral line. Thì một cách để các bạn phân biệt được các cấu trúc này đó là các bạn sẽ tạo thành một cái góc chêm. Mình để cái đèn mình cắt khe nhỏ, mình tạo cái góc chêm giữa đường Schwalbe và cái đường ở ngoại vi. That wedge point tells you where the beginning of the anterior trabecular meshwork is, and you can go from there. You can follow from there. Và cái đỉnh của cái hình chêm á, cái chỗ nhọn á, cái chỗ giao nhau với cái góc nhọn đó thì nó sẽ là nơi bắt đầu của vùng bè trước.
thì các bạn có thể xác định từ vùng bè trước và lần theo để xác định những cấu trúc sau đó. The Cybersite library has a full lecture that includes how to identify the wedge by gonioscopy. And if you haven't done that, I would encourage you to do that course. Và ở trên cái Cybersite thì có hẳn một cái bài giảng về cách soi góc, và người ta sẽ hướng dẫn các bạn sẽ thực hiện cái kỹ thuật mà tạo cái hình chim này như thế nào. Nếu mà các bạn chưa có học qua cái khóa đó thì tôi khuyến tôi động viên các bạn là nên tham dự cái bài giảng đó để mà mình hiểu hơn về cái cách soi góc. Okay. Any other questions on SLT? Các bạn còn câu hỏi nào về SLT nữa không ạ? Chụp một tấm hình được một Okay. I'm going to go ahead and share my screen, but feel free to ask questions along the way, and I'll keep the chat box open here on my computer. Bây giờ tôi sẽ tiếp đến cái phần tiếp theo, nhưng mà nếu các bạn có câu hỏi thì các bạn cứ đặt câu hỏi trong cái phần chat box thì một lát mình sẽ trả lời tiếp. Okay, so we talked a little bit yesterday about ECP, and I thought I would show some slides on that today. Hôm qua là chúng ta đã nói sơ qua về ECP rồi, thì hôm nay tôi sẽ chiếu một vài slide về ECP. ECP involves a probe that contains a light source, image, camera, and laser. Thì ECP nó cần cái dụng cụ là một cái ống, trong cái ống dẫn thì cái ống này nó sẽ chứa ba cái phần. Thứ nhất là cái nguồn sáng, thứ hai là cái bộ phận laser, và thứ ba là cái bộ phận để thu hình ảnh. And the treatment itself involves accessing the ciliary processes under the iris from a clear corneal incision. Và cái cách thực hiện đó là mình sẽ dùng cái đầu laser để mình tiếp cận cái phần ụ thể mi mà ở phía sau móng mắt thông qua một cái đường rạch ở trên giác mạc. The settings on an ECP machine are, the parameters are similar to what you might see with other lasers used in the operating room, typically by retina specialists. Thì cái setting của cái máy ECP này nó cũng tương tự với những cái máy laser được dùng trong phòng mổ, đặc biệt là những cái máy được sử dụng bởi chuyên gia về võng mạc. I'm not going to spend a lot of time on the basic device part of it because I know it's not available, or at least widely available in Vietnam. Tôi sẽ không có nói quá nhiều về cái phần về cái thiết bị, vì tôi biết là cái thiết bị này nó không có ở Việt Nam. What I really wanted to cover was the reason for doing ECP versus doing CPC, transscleral CPC. Và cái điều tôi muốn nói ngày hôm nay đó là cái lý do tại sao mình phải làm ECP so với lại CPC. And this histologic study, I think, explains it very well to show the difference between untreated tissue, ECP treated tissue, and CPC treated tissue. Và một cái nghiên cứu mà người ta quan sát mô học, người ta thấy được cái sự khác nhau giữa cái mô được điều trị bởi ECP và cái mô được điều trị bởi CPC. In this case, we're looking at scanning electron microscopy of untreated tissue. These are the ciliary processes here. Và đây là cái hình ảnh được quan sát với kính hiển vi điện tử. Thì đây là một cái hình ảnh những cái ụ thể mi trước khi mà mình điều trị. Cái phần tiếng Anh đâu? And post ECP treatment of ciliary processes, you can see the ciliary processes look similar, but they're blunted, that they're flattened by the laser. Thì chúng ta thấy rằng sau khi mà dùng ECP thì cái cấu trúc thì nó vẫn như cũ, nhưng mà ở những cái đầu thì nó có vẻ nó hơi tù lại. Và chúng ta thấy nó sẽ có cái hiệu quả là làm cho những cái đầu này nó phẳng. If you compare this image of ECP to this image of CPC, transscleral sclerophotocoagulation, you'll see that there's wide destruction of the tissue. So this tissue here has been damaged by the laser. Và nếu chúng ta so sánh cái hình ảnh của ECP và cái hình ảnh giữa CPC mà mình làm thông qua cái đường củng mạc, thì chúng ta thấy rằng CPC nó sẽ gây phá hủy mô rất là nhiều. And looking at it histologically with H&E stain, this is normal tissue untreated.
thì chúng ta tiếp tục quan sát cái cấu trúc mô học mà được nhuộm H&E, thì chúng ta thấy đây là một cái mô bình thường của thể mi trước khi điều trị. You can see the pigmented layer and the non-pigmented layer of the ciliary processes. Chúng ta thấy ở cái phần ụ thể mi thì nó có hai cái lớp biểu mô. Đầu tiên là cái lớp biểu mô sắc tố và nằm phía sau là cái lớp biểu mô không sắc tố. Now, this is ECP-treated tissue where you see clumping and damage to the pigmented and non-pigmented ciliary Tự nhiên đăng hình epithelium. với em cái mỉm cười cái gì có gì vấn đề. Đây là cái hình mà sau khi bệnh nhân điều trị ECP, ta thấy là những cái sắc tố và những cái tế bào không sắc tố nó có vẻ như nó bị co Đăng cụm hình trở với em lại. nói cái gì đó lãng mạn xíu. This, of mà course, lại hết nước cái chuyện. decreases the inflow of aqueous and decreases pressure. Vì vậy mà nó sẽ làm giảm cái tốc độ cái tốc độ sản xuất ra thủy dịch, đồng thời là làm giảm nhãn áp. Now, compare this ECP-treated histologic section to CPC-treated histologic section. Bây giờ chúng ta sẽ so sánh giữa cái hình ảnh giữa ECP và CPC. And I think you can see the difference with the destruction of the tissue and the loss of attachment of the pigmented and non-pigmented cells to the ciliary processes. Còn Mình thấy là nếu bệnh nhân điều trị với CPC thì chúng ta thấy cái mức độ phá hủy rất là nhiều. Mình thấy cái sự mất liên tục của cái hàng tế bào biểu mô có sắc tố và không sắc tố. Okay. So patient selection, all of these things, I think we can probably save for a future lecture. But what I did want to show you was a video of the treatment. And I'll pause here just for a little bit and set it up for you. Và ban đầu là tôi có làm một số slide về sự Em chọn sẽ lựa bệnh nhân, tuy nhiên là tôi nghĩ là mình sẽ để cái phần này cho buổi học sau. Còn bây giờ chúng ta sẽ xem một cái video về ECP. So in this patient, we've already completed cataract surgery and we've placed the intraocular lens in the capsular bag. cái gì? Trên bệnh nhân này thì chúng tôi đã thực hiện mổ thủy tinh thể và chúng tôi đã đặt cái IOL vào trong bao. And you'll see the ECP treatment going from left to right when I start the video. Các bạn sẽ thấy chúng tôi đã điều trị ECP từ bên trái sang bên phải khi mà tôi bắt đầu cái video này. So what you're seeing here is anterior Tự nhiên em capsule, thường thấy hiện ciliary processes, and then this is the iris. Thì ở bên anh. Và các bạn thấy ba cấu trúc tôi chỉ thứ tự đó là cái bao trước, thứ hai đó là cái phần ụ thể mi và thứ ba là cái móng mắt. And this entire area has been inflated with a cohesive viscoelastic to elevate the iris. Và cái vùng này là sẽ được tôi bơm đầy cái chất nhầy viscoelastic vào để đẩy cái móng mắt lên phía trước. And what we do for this treatment is we act like we're painting the ciliary processes with the laser. Và chúng ta thực hiện cái điều trị này giống như là chúng ta đang vẽ lên trên cái phần ụ của thể mi bằng laser. You can see the haptic of the intraocular lens sitting in the periphery of the capsular bag. Ở đây thì các bạn có thể thấy được cái haptic của cái IOL nó nằm ở ngay cái phần rìa của cái bao. And we typically do around 270 to 300 degrees of treatment of the ciliary processes. Thì thông thường chúng tôi sẽ thực hiện từ 270 cho đến 300 độ. So this gives you an idea of the basics of ECP, what the probe looks like, histology, and then what the treatment looks like on video. Và đó là những cái gì mà tôi muốn cung cấp cho các bạn, những kiến thức cơ bản về cái hình dạng của cái đầu dò như thế nào, về kiến thức về mô học cũng như là cái cách điều trị mà chúng ta có thể quan sát được trên video. Given some of the questions from yesterday, I thought it would good just to give this little bit of detail for those who maybe have not seen ECP in the past. Thì tôi hy vọng là từ những cái câu hỏi ngày hôm qua thì hôm nay tôi đã cung cấp thêm cho các bạn những cái thông tin mà dành cho những cái bạn mà chưa có từng được quan sát cái ECP này. So it might be good in the future to take some time and talk about ECP and CPC at more length than what we have time for. Tôi nghĩ rằng trong tương lai chúng ta nên có một buổi học nói về ECP và CPC ở một cách sâu sắc hơn. So there are 3 more questions that came in, and I'll read the first one.
The Zeiss version of SLT machine has a default energy level according to each level of pigmentation. And with that setting, there is no champagne bubble during the procedure. They said it is because level of energy is very low compared to other machines. I'll let you interpret that part. Câu hỏi là trong những cái đời máy của Zeiss, về cái máy SLT của Zeiss thì nó sẽ có cái mức năng lượng tùy thuộc vào cái mức độ sắc tố của bệnh nhân. Thì với cái setting này thì mình sẽ không có thấy được những cái bọt champagne trong khi mà mình làm cái SLT. Thì nhà cung cấp á, họ nói rằng tại do cái mức năng lượng rất là thấp của cái máy này, nó rất là thấp so với những cái máy khác. And then the question is, do you have the experience with this version of SLT machine and how to choose the appropriate energy level if you're not seeing the bubbles? Tuy nhiên thì tôi cảm thấy không có chắc chắn khi mà sử dụng là mình sử dụng cái mức năng lượng có đúng hay không. Thì câu hỏi là mong thầy chia sẻ kinh nghiệm của những cái đời máy SLT cũng như là cách lựa chọn mức năng lượng phù hợp nếu mà chúng ta không có quan sát thấy được cái bọt champagne. I have not used this machine, but I'm familiar with it, and some of my friends use it. Thầy trả lời là tôi chưa có sử dụng cái máy SLT này, tuy nhiên là có rất là nhiều người bạn của tôi sử dụng qua. I don't fully understand how the device factors in pigmentation to energy level delivered by the SLT. Và tôi cũng không hiểu cái máy này nó phân chia cái mức năng lượng dựa theo cái tình trạng sắc tố của bệnh nhân như thế nào. But what I can tell you from our studies is that it probably doesn't matter, and low energy is probably just as effective as higher energy. Nhưng mà tôi có thể nói với bạn rằng dựa trên những cái nghiên cứu trước đây của tôi thì tuy là mình xài mức năng lượng thấp thì nó cũng có hiệu quả ngang với là cái mức năng lượng cao. And in studies, all of the devices have also been shown to be essentially equivalent to each other, no matter the technology. Và trong tất cả các nghiên cứu thì người ta cho thấy rằng là các loại máy khác nhau thì đều cho cái hiệu quả tương đương. Do you mind reading and interpreting this next question for me? That's in. Do you see it? Câu hỏi tiếp theo là trong trường hợp mức năng lượng quá thấp là nó có ảnh hưởng đến cái hiệu quả của SLT hay không? Okay, you also answer this question. Thầy trả lời luôn câu đó rồi ha. Có nghĩa là mức năng lượng nó sẽ không có phụ thuộc, nó sẽ không ảnh hưởng đến cái hiệu quả điều trị của SLT. She asked after we do SLT, Em nói lại câu chưa có how tiền. long we will get the maximum efficacy? Okay, good question. That was in one of the slides, but I didn't cover it in too much depth. So typically what I do is I bring patients back in 4 to 6 weeks, and that's when I expect to see the maximum efficacy of the SLT. Cái này thì thầy có để trong slide nhưng thầy chưa có giải thích đó. Thì hồi nãy thầy có nói cái ý đó là sau 4 đến 6 tuần thầy cho bệnh nhân tái khám lại, thì đây là cái thời điểm mà thầy nghĩ rằng hiệu quả của SLT nó sẽ đạt được cao nhất. Some patients might take a little bit longer, and you might see increasing efficacy through 3 months or more. Sẽ có một số bệnh nhân để mà đạt được cái mức hiệu quả điều trị tối đa có thể mất đến 3 tháng hoặc là cho đến 4 tháng. But I think if you're not seeing any effect at 6 weeks, then you can assume that the treatment has failed. Nếu mà các bạn không thấy hiệu quả trong vòng sau 6 tuần mà các bạn đã điều trị SLT thì các bạn có thể xem như là mình điều trị thất bại. The Light study did repeat treatments within 2 months of the initial therapy and showed that they were getting more efficacy. Và cái nghiên cứu Light nó cho thấy rằng nếu mà mình thực hiện lại SLT một lần nữa trong vòng 2 tháng sau khi cái lần đầu tiên thì nó sẽ cho cái hiệu quả cao hơn. So it's something you can consider in a patient where you can bring them in. If they haven't responded very well, you can do a repeat treatment. Và nếu mà bạn thấy là sau khi điều trị SLT mà cái hiệu quả hạ nhãn áp nó không có được như bạn mong muốn thì bạn có thể cho bệnh nhân làm lại lần nữa. This next question is very similar in topic. With your clinical experience, how many times should SLT be performed before stopping it to decide on another method of intervention? Câu hỏi là
mình sẽ thực hiện SLT bao nhiêu lần trước khi mà mình dừng và mình quyết định là mình sẽ chuyển sang một cái phương pháp can thiệp khác. What I typically do in my practice is I stop at around 3 treatments. Và thông thường trên lâm sàng của tôi là tôi sẽ dừng điều trị SLT sau khi bệnh nhân có 3 lần điều trị. I like to space the treatments at least a year away from each other. Và thông thường là tôi sẽ theo dõi cái hiệu quả điều trị ít nhất là 1 năm. Before the light study came out, if I didn't see efficacy after one treatment for at least a year, I would consider the patient not a candidate for repeat treatment. Tuy nhiên thì sau cái nghiên cứu light thì tôi đã thay đổi quan điểm, đó là nếu mà bệnh nhân mà không có đáp ứng điều trị sau 1 năm thì tôi loại bệnh nhân ra khỏi cái ứng cử viên cho cái SLT luôn. After the light study, now I do consider a second treatment in the short term if the first one didn't work, but then I expect that second one to work for at least a year. Và theo kết quả của SLT á, cái nghiên cứu light thì tôi sẽ thực hiện SLT sớm nếu mà tôi cảm thấy là bệnh nhân không đạt được cái hiệu quả như mong muốn. Tuy nhiên sau cái lần mà mình làm SLT lần thứ 2 thì mình cần phải chờ khoảng 1 năm để mình quan sát cái hiệu quả của nó. There are some ongoing studies in places like Italy and in the US by Tony Riolini looking at yearly treatment, scheduled yearly treatments. Thì hiện nay có một vài nghiên cứu đang được thực hiện như là ở Ý hay là ở Mỹ bởi tác giả Tony Riolini. Thì người ta thấy cái nghiên cứu này đang quan sát cái hiệu quả điều trị đối với những bệnh nhân mà người ta sẽ thực hiện SLT định kỳ hàng năm. There is some evidence that very low dose SLT scheduled yearly is very effective at controlling pressure for the long term. Và có nhiều cái chứng cứ cho thấy rằng nếu mà chúng ta thực hiện SLT với mức năng lượng thấp mà mình làm theo cái định kỳ hàng năm thì sẽ cho cái hiệu quả ổn định nhãn áp trong cái thời gian rất là dài. So there's a question on ECP. Does ECP hurt zonules? And that's a common question after seeing the video where you see the shrinking of the ciliary processes and you're wondering if there's any damage to the zonules. Thì đây là câu hỏi về ECP có làm tổn thương các cái dây chằng jean hay không? Thì đây là câu hỏi cũng thường gặp sau khi mà các bạn xem cái phim. We've been doing ECP for 20 years or more, and I've never seen damage to the zonules from the laser itself. Và tôi đã thực hiện ECP này cũng hơn 20 năm rồi, thì trong suốt quá trình hành nghề của tôi thì tôi chưa thấy cái trường hợp nào mà tổn thương dây chằng jean do ECP. And we also get very good refractive results after cataract surgery when we combine it with ECP. So it's not affecting the position of the lens. Và sau khi mà tôi kiểm tra khúc xạ của bệnh nhân sau khi mà bệnh nhân thực hiện mổ đục thủy tinh thể kèm theo ECP thì tôi thấy là các bệnh nhân này đều có cái khúc xạ rất là tốt. Vì vậy là cho thấy rằng là cái ECP này nó không có ảnh hưởng đến cái dây chằng jean. Now, if you don't have access to ECP and you would like to try doing ECP, there is a way to do it without having an ECP machine. Nếu mà các bạn không có cái máy ECP mà các bạn vẫn muốn làm ECP thì sau đây tôi sẽ chia sẻ một cái cách vẫn có thể làm được mà chúng ta không có cái máy này. It involves using iris hooks to elevate the iris far off of the ciliary processes. Đầu tiên là chúng ta sẽ dùng cái móc của móng mắt để mà chúng ta nâng cái móng mắt lên xa khỏi cái phần ụ của thể mi. And then using a retina laser so that you do the energy application with a retina laser. Và sau đó chúng ta sẽ dùng cái laser của võng mạc và sử dụng cái mức năng lượng tương đương với cái mức năng lượng của laser võng mạc. And you visualize the ciliary processes with a gonio lens like you do for MIG surgery as we discussed yesterday. Và chúng ta sẽ quan sát cái thể mi bằng cách sử dụng cái kính soi góc giống như là giống như hôm qua chúng ta nói về cái cách sử dụng kính soi góc trong phẫu thuật mix. If you're interested, there are papers that you can find on the internet that discuss this procedure, this approach, but it does take some skill. Bạn có thể tìm hiểu thêm về cái cách thực hiện này. Có rất là nhiều bài báo trên internet về cách thực hiện như sử dụng cái phương pháp mà nãy tôi mới vừa chia sẻ.
Okay, next question. How much is a maximum IOP level that is safe to do SLT? And would you consider oral medication like acetazolamide before doing SLT? Câu hỏi là cái nhãn áp cao nhất mà để mà mình thực hiện SLT sau đó mà nó an toàn. Và trong cái trường hợp nhãn áp rất là cao, chúng ta có cần hạ nhãn áp bằng thuốc uống như là acetazolamide trước hay không? Rồi sau đó mới thực hiện SLT. So that question for me is, it's going to vary from doctor to doctor, but I usually stop considering SLT when patients have a pressure in the mid to high 30s or so. I'm thinking about doing something else. Cái câu hỏi này nó sẽ rất là khác nhau giữa các bác sĩ. Thì theo quan điểm của tôi là tôi sẽ sử dụng SLT ở trong những bệnh nhân có nhãn áp cao vừa phải, khoảng tầm 30 thôi. Nếu mà cao hơn thì tôi sẽ nghĩ đến cái hướng điều trị bằng một cái phương pháp khác. If SLT is the only choice for various reasons that do come up, I would start oral medication, get the pressure down lower, and then try and do the therapy. Và nếu mà SLT là cái lựa chọn điều trị duy nhất thì tôi sẽ cho bệnh nhân hạ nhãn áp bằng những cái thuốc khác. Sau đó khi mà cái nhãn áp nó hạ rồi, tôi sẽ tiếp tục thực hiện SLT. So there's another question that was directed just to me that I don't think everybody can see. And it says that you mentioned stopping medications after laser. If we wait until 4 to 6 weeks for maximum effect, is it okay to be off the medications for 4 to 6 weeks? Thì câu hỏi là sau khi mình làm SLT thì mình sẽ ngưng thuốc, rồi sau đó mình sẽ đánh giá lại hiệu quả tối đa của SLT từ 4 đến 6 tuần sau khi làm SLT. Thì bạn hỏi là điều này có ổn hay không khi mà mình ngưng thuốc trong vòng 4 đến 6 tuần này? And the answer to that is that should be a concern. If you're very concerned about very advanced glaucoma, and you don't want to keep the patient off of therapy, then keep them on 1 or 2 of their drops during that 4 to 6 week period. Thì câu này nó đặc biệt quan trọng đối với trên những cái bệnh nhân mà ở lâu cơm giai đoạn nặng. Thì trên những cái bệnh nhân lâu cơm giai đoạn nặng này thì mình sẽ không có ngưng hoàn toàn thuốc của bệnh nhân, mà mình vẫn cho bệnh nhân duy trì từ 1 đến 2 nhóm thuốc. I typically don't do SLT on eyes with severe or advanced glaucoma who are on 3 medications. Those are patients that I take to the operating room. Tuy nhiên thông thường thì tôi sẽ không có sử dụng SLT để điều trị cho những cái bệnh nhân lâu cơm mức độ nặng hoặc là lâu cơm giai đoạn cuối. Tại vì những cái trường hợp này thì bệnh nhân đa số những bệnh nhân này sẽ được điều trị với 3 thuốc, và những cái bệnh nhân này thì tôi nghĩ là nên cần phẫu thuật. What other questions do you have? Các bạn còn câu hỏi nào khác không ạ? Chuyên sâu gì một vấn đề nào đó như chỗ em học thầy dạy em đó thì chuyên sâu hơn. Nhưng hồi xưa anh dạy em mà anh biết. Okay, while we're waiting to see if there are any other questions, we can talk just a little bit about tomorrow morning and what to expect tomorrow. I do see a question that just came up, but for tomorrow morning, I have 5 cases that were sent in by different members of the group and different slides. So we'll do those presentations. I assume that the people who sent in the questions can do the presentations, and then I can react and share what I would do for each one of those cases. And then we can do back and forth discussion and see how much learning we can get. All the cases are very interesting, so I'm excited to discuss that in the larger group. One question that just came in, so how much is the expected IOP level after the first intervention of SLT, and how long can we get that expected IOP level to determine for indication of second intervention? So we typically see a 20 to 30% reduction in pressure from SLT. We typically see that. Oh, sorry, go ahead. Yeah. Là cái mức nhãn áp mình sẽ mong đợi là bao nhiêu sau khi mình thực hiện SLT lần đầu tiên, và bao lâu thì chúng ta sẽ quyết định dựa trên mức nhãn áp, hoặc là thời gian bao lâu mà chúng ta sẽ chỉ định cho bệnh nhân thực hiện cái SLT lần thứ 2. Thì thầy trả lời là cái mục tiêu của chúng ta là sau khi lần SLT đầu tiên thì chúng ta sẽ mong đợi là chúng ta sẽ giảm được từ 20 đến 30% cái nhãn áp của bệnh nhân.
I think it's fair to wait 6 weeks before you make any decisions about retreatment or how effective the laser treatment was. Và tôi nghĩ là, chúng ta nên đợi trong vòng 6 tuần để quyết định là chúng ta có điều trị lại hay là chúng ta quyết định cái tính hiệu quả của laser. Given the information from the light study, I think it's okay to consider a retreatment if you don't see much effect at 6 weeks. Và dựa theo cái nghiên cứu light thì tôi nghĩ rằng là chúng ta có thể, xem xét cái lần điều trị, tiếp theo nếu mà mình không thấy được cái hiệu quả rõ ràng, sau 6 tuần. If you do a second treatment and you don't see an effect after 6 to 8 weeks or so, I would stop doing SLT and start considering doing something else. Và nếu sau khi các bạn làm SLT tuần thứ 2 mà sau 6 đến 8 tuần mà các bạn cũng không thấy hiệu quả luôn thì tôi nghĩ là các bạn nên dừng làm SLT và chúng ta sẽ xem xét một cái phương pháp điều trị khác. And to me, this is actually one of the most interesting things about glaucoma, that we have to solve the puzzle. So we keep solving to find the best thing for the eye. Và đối với tôi cái điều thú vị trong điều trị lâu cơm đó giống như là chúng ta ghép một cái bức tranh thì chúng ta cũng chúng ta không ngừng ghép để mà tìm ra được cái phương pháp điều trị tốt nhất cho bệnh nhân. It's also the reason why we're in a very good place today where we have so many options, which was the discussion we had yesterday. Và rất là thuận lợi cho chúng ta là ngày nay chúng ta có rất là nhiều sự lựa chọn để mà điều trị cho bệnh nhân bị lâu cơm, giống như là những cái phương pháp mà chúng ta đã thảo luận ngày hôm qua. So a question came in, do you think it's reasonable to perform SLT after a failed trabeculectomy? Câu hỏi là chúng ta có nên thực hiện SLT sau khi mà chúng ta cắt bè củng mạc thất bại hay không? The answer is yes. So after failed trabeculectomy or after failed glaucoma drainage device in specific patients that you don't want to take back to the operating room, or they don't have a need for very low pressure, then it's okay to do SLT. Thì cái câu trả lời là có. Nếu mà sau khi mà bệnh nhân cắt bè củng mạc hay là bệnh nhân có cái phẫu thuật đặt thiết bị dẫn lưu mà không có như cái There mong used to, oh, sorry, go ahead, yeah. chúng ta có thể thực hiện SLT nếu mà bệnh nhân không có muốn lên phòng mổ nữa. There used to be some thought that SLT was less effective if the patient were pseudophakic, if they had past cataract surgery. Có một số nghiên cứu thấy rằng SLT nó sẽ ít hiệu quả hơn đối với những bệnh nhân mà đã mổ đục thủy tinh thể và đặt IOL rồi. And that's probably not true. It's probably worth it to do SLT in all of these patients, if appropriate, given, of course, the entire clinical picture, and you have very little to lose by doing it. Và tôi thấy điều này không có đúng tại vì bệnh nhân sẽ đạt được cái lợi ích sau khi mình thực hiện SLT. Can we consider SLT as first choice in treatment of glaucoma? Câu hỏi là chúng ta có nên xem SLT như là cái lựa chọn đầu tay trong điều trị lâu cơm hay không? So the answer is 100%, and that's the light study that I would encourage you to go and listen to that lecture on keogt.com. It's also on Cybersite about the light trial and learn about primary therapy of SLT. Và câu trả lời là 100% rồi. Tại vì nó sẽ có cái bài giảng về cái nghiên cứu light thì các bạn có thể tìm cái bài giảng này ở trên internet thông qua cái trang web hồi nãy ở phía dưới màn hình, hoặc là các bạn có thể lên Cybersite cũng có cái bài giảng về cái nghiên cứu light này. Thì những cái nghiên cứu light này sẽ cho các bạn những cái thông tin cơ bản về cái hiệu quả của SLT. We are moving more and more towards SLT being the primary therapy for a big portion of our patients, and I think that's going to start happening globally, not just in the US and the UK. Và càng ngày thì SLT được xem như là cái điều trị đầu tay cho một phần lớn tất cả các bệnh nhân, và cái điều này nó không chỉ bắt đầu ở châu Âu hay châu Mỹ đâu mà hiện nay là nó đã toàn cầu hóa rồi. And again, if it were me getting the treatment, I would want the SLT rather than using a drop every day. So I think we should all ask ourselves that question. Vì vậy đối với tôi sẽ thường điều trị đầu tay của tôi sẽ là cho bệnh nhân làm SLT, tại vì bệnh nhân sẽ không có bị lệ thuộc vào thuốc nhỏ. These are great questions. Any other questions this morning or this evening for you? Các bạn còn câu hỏi nào nữa không ạ?
Okay. Looks like we're good. So I know we're a little bit early here, but we can reconvene tomorrow morning and look at the case studies, the 5 case studies that came in. So I'll bring my cup of coffee and I'll be ready to go in the morning with the presentations and sharing some thoughts. And we'll go from there. Thank you all for joining again. I really appreciate it. I've enjoyed the back and forth, and I look forward to tomorrow. Thì hôm nay chúng ta kết thúc hơi sớm một tí, mà tôi nghĩ là các bạn đã có đầy đủ cái thông tin và chúng ta đang tiến triển rất là tốt. Thì ngày mai chúng ta sẽ bắt đầu với lại 5 ca lâm sàng. Thì 5 ca này sẽ có các bạn trình bày, sau đó sẽ đến cái phần đặt câu hỏi. Rất là cảm ơn giáo sư Kahook, một cái bài trình bày rất là thú vị mà